Nhìn những hình ảnh cánh đồng lúa xanh tốt này, chắc hẳn mọi người sẽ nghĩ là đang ở một vùng quê nào đó của Việt Nam phải không? Nhưng thực sự các bạn không nghe nhầm đâu, đây thực sự là cánh đồng lúa bên trang trại anh Linh Philip ở Angola thuộc châu Phi. Team châu Phi có rất nhiều người, nhưng mỗi người lập thành một đội phụ trách giúp đỡ ở nhiều ngôi làng khác nhau trong đất nước Angola này. Hôm trước, có các anh chị bên đoàn quốc phòng Việt Nam xuống trang trại Quang Linh ghi hình thực tế. Hôm nay, Quang Linh dẫn đoàn phóng viên của quốc phòng Việt Nam sang bản của anh Linh Philip ghi hình việc trồng lúa nước đầu tiên ở đây. Thực sự, muốn trồng được cây lúa ở mảnh đất cằn cỗi khắc nghiệt này không hề đơn giản một chút nào cả. Hiện nay, ở các vùng khác việc trồng được lúa chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay mà thôi, nên hầu như các vật tư thuốc men phục vụ cho chăm sóc lúa là rất hiếm, nói đúng hơn là không có. Theo Quang Linh chia sẻ, từ trước không phải không có người đến đây thử nghiệm việc trồng lúa nước ở đây, rất nhiều nhà khoa học đã đến khảo sát trồng thử nhưng tất cả đều thất bại. Nhưng lần này, Quang Linh cũng như các anh em trong team châu Phi quyết tâm đưa bằng được cây lúa của Việt Nam ngự trị trên vùng đất xa xôi, cằn cỗi này. Người dân ở đây lương thực chủ yếu là ngô khoai sắn, và có trồng thêm một số loại rau ăn lá. Họ thường xay ngô ra thành bột để làm bánh ngô ăn như món chính của họ. Lúa gạo đối với họ là một thứ rất xa xỉ, nhưng đối với người Việt Nam ta thì rất đổi bình thường. Quang Linh cùng team châu Phi mới đầu thử nghiệm giống lúa của Việt Nam ở đây rất khó khăn, mọi vật tư giống lúa, thuốc men phòng bệnh cho lúa đều được gửi từ Việt Nam sang theo đường máy bay. Giúp đỡ cho anh Linh Philip là hai chuyên gia nông nghiệp người Việt là anh Dũng và anh Huy, họ phụ trách vấn đề về kỹ thuật chăm sóc lúa cũng như những hoa màu khác. Cách đây mấy hôm, theo Quang Linh chia sẻ, tự nhiên lúa ở cánh đồng trở nên vàng rực, tưởng đâu sắp đi toi rồi chứ, nhưng nhờ các anh em kỹ thuật nghiên cứu và mua thuốc từ Việt Nam sang, nên mới phục hồi xanh tươi như thế đấy. Vì trang trại rộng và trồng rất nhiều loại nông sản, nên các anh em trong team châu Phi có thuê thêm khoảng 10 người thanh niên bản địa, để bảo vệ, trông ngó củ cải cũng như rau màu ở đây. Vì ở Angola này phức tạp, rất dễ bị trộm vặt nông sản cũng như thiết bị phục vụ cho trang trại. Nhờ những trang trại nông nghiệp của Quang Linh cũng như các anh em trong team châu Phi, mà cuộc sống người dân khá lên từng ngày, không còn cảnh đói ăn như trước kia nữa. Tất cả những vùng đất hoang mà người dân không biết trồng trọt bị bỏ hoang lâu ngày đều được Quang Linh cùng team châu Phi khai phá, dấu chân của team châu Phi đi đến đâu, màu xanh ấm no phủ khắp đến đó. Việc thuê mọi người ở trong vùng làm việc trồng trọt ngoài trả lương để họ có tiền trang trải đời sống, thì mỗi khi thu hoạch hoa màu, đều chia đều thành quả cho mọi người đem về nhà ăn, nên người dân ở đây vui mừng và quý mến Quang Linh cũng như team châu Phi. Việc đoàn của Bộ Quốc phòng Việt Nam xuống ghi hình thực tế ở trang trại trong bản làng là một điều rất vinh dự cho Quang Linh cũng như team châu Phi. Quang Linh dẫn đoàn quay phim đi xung quanh trang trại thăm thành quả của mọi người đã cùng nhau cố gắng trong thời gian qua, đồng thời Quang Linh cũng không quên khoe với các anh chị phóng viên bên đoàn quốc phòng về những ruộng lúa tươi tốt đang thời kỳ đứng cái làm đồng ngậm sữa. Nhìn những bông lúa xanh non đang ngậm sữa, chắc chiêu từng chút tinh túy của đất trời để tạo nên hạt gạo thơm bùi. Mới thấy công sức của Quang Linh cùng team châu Phi quý giá đến mức nào. Quang Linh có tiết lộ thêm rằng, sau vụ mùa này sẽ nhân rộng việc trồng lúa lên thêm nhiều hecta nữa, để người dân có thêm công ăn việc làm và ấm no thêm cái bụng. Đoàn phóng viên đang quay ghi hình thì đột nhiên cơn mưa ập đến, làm mọi người phải co cụm lại dưới tấm áo mưa choàng xanh quen thuộc, mà bất cứ người lính Việt Nam nào cũng luôn mang bên mình. Vì cơn mưa có thể làm hỏng thiết bị ghi hình, nên đành phải vừa che bạt vừa ghi hình. Tuy có nhiều khó khăn, nhưng với sự giúp đỡ của tất cả mọi người thì buổi ghi hình của đoàn quốc phòng cũng thành công tốt đẹp. Thời tiết bên Angola rất khắc nghiệt và thất thường, một năm có hai mùa, mùa khô và mùa mưa. Mùa khô thì nắng cháy da cháy thịt không cây gì có thể chịu nổi. Mùa mưa thì thối đất cộng thêm tố lốc nên mùa màng bị rất nhiều thiệt hại. Sau khi ghi hình xong, mọi người vào ngôi chòi lá được dựng lên ở giữa cánh đồng để nghỉ ngơi. Căn chòi được lợp bằng rơm rạ, các thanh cột được dựng bằng những cây tạp trông rất chắc chắn. Căn chòi này là chỗ nghỉ ngơi, ăn uống của những người bảo vệ và công nhân làm việc ở đây. Trong lúc nghỉ ngơi, Quang Linh mời mọi người trong đoàn quay phim một món ăn gọi là đặc sản ở đây, đó là món khoai lang nướng. Mọi người vừa ăn vừa nhớ lại những ký ức ngày xưa. Thời những năm 80, lúc đất nước Việt Nam còn đang khó khăn thì khoai sắn là món ăn không thể thiếu. Thế hệ 8X về trước thường thuộc lầu câu nói vui, tối ăn khoai đi ngủ, sáng ăn củ đi làm là vậy. Quang Linh cũng không quên nướng thêm ít bắp non để đãi những vị khách quý phương xa. Trong lúc mọi người ăn uống trò chuyện, thì cô phóng viên bên đoàn quốc phòng tranh thủ ghi hình bé Lôi Con hát, bé hát bài mà bất kỳ thiếu nhi Việt Nam nào cũng thuộc lòng. Bé Lôi Con do được ở bên chú Quang Linh từ nhỏ, được chú Linh dạy tiếng Việt dạy hát những bài thiếu nhi Việt Nam, nên rất rành rõi. Hôm nay, chắc do các cô chú phóng viên lạ, cộng với việc áp lực trước ống kính máy quay, nên bé Lôi Con hơi run, hát nửa chừng thì bị quên chữ. Được sự động viên cổ vũ của mọi người xung quanh, bé Lôi Con cuối cùng cũng đã hoàn thành xuất sắc tiết mục hát, bà ơi bà rất dễ thương. Sau khi cơn mưa kết thúc, mọi người cùng ra thăm cánh đồng lúa một lần nữa,
nhìn những bông lúa non rung rinh trong gió, mọi người đùa vui, nhìn lúa trông tốt tươi thế này chắc năng suất gấp rưỡi bên Việt mình quá, mọi người phá lên cười vui vẻ như xua tan đi cái không khí se lạnh mà cơn mưa vừa rồi mang đến. Chúc mừng Quang Linh cũng như team châu Phi đã lập nên một kỳ tích mới, đem cây lúa Việt Nam chinh phục thử thách mới, phương trời mới. Cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video, mọi người vui lòng cho mình xin một like video và nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.